Có những ngày ta đi qua đời như đi qua một khu chợ rất đông. Rất nhiều tiếng nói, rất nhiều ánh nhìn, rất nhiều điều phải làm, rất nhiều vai phải giữ. Là con, ta phải hiểu chuyện. Là cha mẹ, ta phải mạnh mẽ. Là người đi làm, ta phải cố gắng. Là người sống giữa đời, ta phải biết cư xử sao cho vừa lòng người khác. Rồi có lúc ta mệt. Không phải chỉ mệt vì công việc, không phải chỉ mệt vì một người nào đó, mà mệt vì đã sống quá lâu trong những hình tướng bên ngoài. Một lời khen làm ta vui cả ngày, một lời chê làm ta nặng lòng rất lâu. Một ánh mắt lạnh nhạt làm ta tự nghi ngờ mình. Một thành công của người khác làm ta thấy mình nhỏ lại. Ta cứ nhìn ra ngoài, nhìn người khác nghĩ gì, nhìn mình được đánh giá ra sao, nhìn mình có đủ tốt chưa, nhìn mình có đang thua kém ai không. Nhưng càng nhìn ra ngoài, tâm càng xa chính mình. Theo tinh thần Phật Pháp, đời này có rất nhiều hình tướng. Hình tướng của lời khen, hình tướng của tiếng chê, hình tướng của danh tiếng, hình tướng của thành bại, hình tướng của hơn thua, hình tướng của một cái tôi luôn muốn được nhìn nhận. Nhưng tất cả đều thay đổi. Lời khen hôm nay, ngày mai có thể không còn. Tiếng chê hôm nay, rồi cũng sẽ nhạt. Người hiểu mình hôm nay, có khi mai lại hiểu lầm. Điều làm ta đau hôm nay, một ngày nào đó chỉ còn là một đám mây đã bay qua núi. Vậy giữa muôn hình tướng ấy, ta nương vào đâu để lòng được yên? Có lẽ ta cần học cách trở về với hơi thở, trở về với tâm thiện, trở về với một lời lành, trở về với cách mình sống khi không ai nhìn thấy. Vì giá trị thật của một người không nằm ở hình tướng người đời đang nhìn. Nó nằm ở tâm mình đang nuôi, ở lời mình đang nói, ở nhân mình đang gieo, và ở cách mình không để cuộc đời kéo mình rời xa tâm lành. Đêm nay, nếu lòng bạn đang mỏi, hãy nghe chậm lại. Không cần vội buông hết, không cần vội hiểu hết. Chỉ cần ngồi xuống một chút, thở nhẹ một chút, và cho tâm được trở về. Khi ta mệt vì sống trong quá nhiều hình tướng, có những mệt mỏi không nằm ở thân. Thân có thể chưa làm gì quá sức, nhưng tâm đã chạy rất xa. Chạy theo lời người khác nói, chạy theo cách người khác nhìn, chạy theo điều mình muốn chứng minh, chạy theo một hình ảnh mà mình cố giữ trong mắt thế gian. Một ngày bình thường thôi, ta thức dậy, câm điện thoại, nhìn vài hình ảnh của người khác, thấy ai đó đang vui hơn mình, đẹp hơn mình, giỏi hơn mình, được yêu thương hơn mình, được công nhận hơn mình. Rồi một ý nghĩ rất nhẹ đi vào tâm: có phải mình chưa đủ tốt không? Ban đầu chỉ là một ý nghĩ, sau đó thành một nỗi buồn, rồi nỗi buồn ấy thành một sự so sánh âm thầm. Ta không nói ra, nhưng lòng đã nặng. Có khi chỉ một câu nhận xét cũng làm ta chao đảo. Một người nói: dạo này nhìn bạn xuống sắc quá. Một người nói: làm vậy mà cũng chưa tốt. Một người nói: người khác làm được nhiều hơn bạn.
Những câu ấy có thể họ nói rất nhanh, nhưng mình lại mang rất lâu, vì tâm mình đang bám vào một hình tướng. Hình tướng của việc phải giỏi, hình tướng của việc phải được công nhận, hình tướng của việc phải luôn ổn, hình tướng của việc không được yếu đuối, hình tướng của việc phải sống sao cho người khác không chê. Nhưng đời này, nếu cứ lấy ánh mắt người khác làm gương soi cho giá trị của mình, thì tâm sẽ rất khó yên. Vì ánh mắt người đời không đứng yên. Hôm nay họ khen, ngày mai họ có thể quên. Hôm nay họ hiểu, ngày mai họ có thể hiểu sai. Hôm nay họ gần, ngày mai họ có thể xa. Nếu tâm mình cứ lên xuống theo từng sự đổi thay ấy, thì mình sẽ rất mệt. Không phải vì đời quá nặng, mà vì mình đã trao bình an của mình cho quá nhiều thứ bên ngoài. Hình tướng bên ngoài và cái tâm bên trong. Hình tướng không chỉ là gương mặt, quần áo hay vẻ bề ngoài. Hình tướng còn là vai trò ta đang mang, danh xưng ta đang giữ, những điều người khác nghĩ về ta, những thứ ta muốn người khác nhìn thấy. Có người cả đời cố làm một người mạnh mẽ, dù trong lòng rất mỏi. Có người cố tỏ ra bình thản, dù bên trong đang tổn thương. Có người luôn cười, vì sợ nếu mình buồn, người khác sẽ thấy mình yếu. Có người không dám nói mình cần nghỉ, vì sợ bị xem là không cố gắng. Có người sống rất tử tế, nhưng vẫn thấy đau khi không được ghi nhận. Nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy phần lớn nỗi khổ của con người không chỉ đến từ sự việc, mà đến từ cách ta bám vào hình ảnh của mình trong sự việc ấy. Ta không chỉ buồn vì bị chê, ta buồn vì hình ảnh mình đủ tốt bị chạm vào. Ta không chỉ giận vì bị hiểu lầm, ta giận vì hình ảnh mình đúng bị lung lay. Ta không chỉ đau vì người khác hơn mình, ta đau vì hình ảnh mình phải có giá trị bị đe dọa. Cái tôi rất tinh vi. Nó có thể mặc áo của sự tự trọng, mặc áo của danh dự, mặc áo của nỗ lực, mặc áo của trách nhiệm. Nhưng nếu không nhìn kỹ, ta sẽ để nó kéo mình đi rất xa. Theo tinh thần Phật Pháp, tu không phải là ghét bỏ bản thân, cũng không phải phủ nhận mọi vai trò trong đời. Ta vẫn là con, vẫn là cha mẹ, vẫn là người làm việc, vẫn là người bạn, vẫn là một người đang sống giữa những bổn phận rất thật. Nhưng ta cần nhớ, những vai ấy không phải toàn bộ con người mình. Ta có thể làm tốt vai trò của mình, nhưng đừng để vai trò ấy nuốt mất tâm mình. Ta có thể cố gắng trong công việc, nhưng đừng để thành bại quyết định giá trị của tâm mình. Ta có thể lắng nghe lời góp ý, nhưng đừng để mọi lời phán xét trở thành nơi tâm mình cư trú. Hình tướng là thứ ta đang dùng để đi qua đời. Tâm mới là nơi ta thật sự sống. Nếu tâm còn thiện, còn biết sửa mình, còn biết dừng trước một lời ác, còn biết thương người mà không đánh mất trí tuệ, thì người ấy vẫn đang có một chỗ để trở về. Lời khen chê cũng là mây bay qua núi.
Hãy nhìn một ngọn núi trong mưa. Mây đến, mây che, mây đi. Ngọn núi không cần chạy theo mây, cũng không cần xua mây đi. Nó chỉ đứng yên trong bản chất của nó. Lời khen cũng giống như một đám mây, tiếng chê cũng giống như một đám mây. Đến rồi đi, hiện rồi tan, làm mát một lúc, làm mờ một lúc, nhưng không phải bầu trời. Có khi người ta khen mình vì họ đang vui, có khi người ta chê mình vì họ đang mệt. Có khi họ hiểu mình qua một lát cắt rất nhỏ, có khi họ đánh giá mình từ điều họ chưa từng trải qua. Nếu ta đem toàn bộ giá trị của mình đặt vào một lời nói thoáng qua, tâm mình sẽ dễ bị kéo đi. Khen đến, ta phồng lên; chê đến, ta xẹp xuống. Được công nhận, ta thấy mình có giá trị. Bị bỏ quên, ta thấy mình vô nghĩa. Đó là một đời sống rất mệt. Theo tinh thần vô thường, mọi cảm xúc đều đổi thay, mọi lời đánh giá đều đổi thay, mọi hình ảnh người khác có về ta cũng đổi thay. Có người hôm nay thương ta, ngày mai có thể không còn gần. Có người hôm nay không hiểu ta, một ngày nào đó có thể hiểu hơn. Có chuyện hôm nay rất lớn, nhiều năm sau nhìn lại, nó chỉ là một vết mờ. Hiểu vô thường không làm ta lạnh lùng, nó làm ta bớt nắm chặt, bớt nắm vào một lời khen, bớt nắm vào một tiếng chê, bớt nắm vào một lần được mất, bớt nắm vào một hình ảnh mà mình cố giữ đến kiệt sức. Người biết trở về không phải là người không còn buồn. Người ấy vẫn buồn, nhưng không để nỗi buồn định nghĩa mình. Người ấy vẫn đau, nhưng không để nỗi đau điều khiển lời nói. Người ấy vẫn nghe lời người khác, nhưng biết chọn điều nào cần sửa, điều nào nên buông. Đúng thì sửa, sai thì buông, chưa rõ thì chậm lại. Không cần phản ứng ngay, không cần chứng minh ngay, không cần vội vàng lấy lại một hình ảnh vừa bị ai đó làm xước. Có những vết xước trên hình ảnh bên ngoài không nguy hiểm bằng một vết rách trong tâm. Nếu vì một lời chê mà ta nói lời nặng, nếu vì một lời khen mà ta sinh kiêu mạn, nếu vì hơn thua mà ta quên mất tâm thiện, thì cái mất ấy sâu hơn nhiều. Giữa khen chê, hãy giữ tâm như núi, không phải cứng mà là vững. Trở về không phải là trốn đời. Có người nghe hai chữ trở về rồi nghĩ rằng có phải là bỏ hết không? Có phải là mặc kệ đời không? Có phải là không cần cố gắng nữa không? Không phải trở về chính mình, không phải là quay lưng với cuộc đời. Ta vẫn đi làm, vẫn chăm lo gia đình, vẫn trả lời những điều cần trả lời, vẫn sửa những lỗi cần sửa, vẫn sống giữa người với người. Nhưng ta làm mọi điều ấy từ một tâm ít bị kéo hơn. Trước đây, ai nói gì ta cũng vội phản ứng. Bây giờ, ta biết dừng một hơi. Trước đây, ai hơn mình ta cũng thấy thua kém. Bây giờ, ta biết chúc lành cho người, rồi quay lại làm tốt phần của mình. Trước đây, một lời chê làm ta tự ghét mình. Bây giờ, ta biết hỏi, trong lời này, có phần nào đúng để mình sửa không? Nếu không đúng, mình có cần mang nó cả ngày không? Trước đây,
ta sống để được nhìn thấy. Bây giờ ta học sống sao cho tâm mình không hổ thẹn. Đó là trở về. Không phải bỏ đời, mà là không để đời làm chủ tâm mình. Không phải ngừng cố gắng, mà là cố gắng không còn đi kèm với tự hành hạ. Không phải im lặng trước mọi tổn thương, mà là nói bằng một tâm đã dịu. Không nói bằng một cơn sân đang cháy. Không phải từ bỏ hình tướng, mà là hiểu hình tướng không phải nơi trú ẩn cuối cùng. Một bông hoa có hình tướng của bông hoa, nhưng điều làm nó sống không nằm ở cánh hoa bên ngoài. Nó nằm ở gốc rễ âm thầm trong đất. Con người cũng vậy. Điều người khác thấy chỉ là một phần rất nhỏ, còn gốc rễ của mình nằm ở cách mình nghĩ, cách mình nói, cách mình cư xử khi không ai nhìn thấy. Nếu gốc rễ còn lành, cây còn có ngày xanh lại. Nếu tâm còn biết quay về, người ấy chưa lạc mất mình. Một tách trà dậy ta cách dừng lại. Có một người sau một ngày rất mệt trở về căn phòng nhỏ. Ngoài trời mưa nhẹ. Người ấy không bật điện thoại ngay, không mở mạng xã hội, không tìm xem hôm nay ai đã nói gì về mình, không vội trả lời tin nhắn còn đang làm lòng khó chịu. Người ấy chỉ đun một ấm nước, rót một tách trà, ngồi yên. Ban đầu tâm vẫn chạy về câu nói ban chiều, chạy về ánh mắt của một người, chạy về việc mình đã không được ghi nhận, chạy về nỗi sợ mình không đủ tốt. Nhưng tách trà vẫn ở đó. Khói trà bay lên rất chậm. Mưa rơi rất nhẹ. Căn phòng không nói gì. Người ấy cũng chưa cần nói gì. Một lúc sau, người ấy nhận ra bao nhiêu điều mình đang mang trong lòng, phần lớn là hình tướng đã đi qua. Một câu nói đã đi qua. Một ánh mắt đã đi qua. Một cuộc so sánh đã đi qua. Một chuyện chưa như ý đã đi qua. Chỉ có tâm mình là còn đang giữ lại. Tách trà không dậy bằng lời, nó chỉ nhắc bằng sự có mặt. Nước nóng rồi sẽ nguội, khói trà rồi sẽ tan, cơn mưa rồi sẽ tạnh, cảm xúc rồi cũng đổi thay. Nếu mọi thứ đều đang đổi thay, có cần mình ôm chặt một nỗi buồn đến vậy không? Người ấy đặt tay lên ngực, thở vào, biết mình đang mệt. Thở ra, cho phép mình dừng lại. Không phải để quên hết, mà để không tiếp tục làm đau mình thêm. Không phải để tha thứ ngay cho tất cả, mà để tâm mình không bị một chuyện kéo đi suốt đêm. Có những lúc trở về chính mình không cần điều gì lớn. Chỉ là một tách trà, một hơi thở, một khoảnh khắc không chạy theo điện thoại, một lần không mở lại vết thương bằng trí nhớ, một lần không để tâm đi lang thang trong miền đời. Vậy thôi, nhưng nếu làm được, đêm ấy đã nhẹ hơn. Ba việc nhỏ để quay về với mình, để trở về chính mình. Không cần bắt đầu bằng điều lớn, chỉ cần ba việc nhỏ. Việc thứ nhất, nhận ra mình đang bị kéo đi. Khi bạn thấy lòng nặng vì một lời nói, hãy thầm nhắc: tâm mình đang bị kéo bởi một hình tướng. Khi bạn thấy mình so sánh,
hãy thầm nhắc: tâm mình đang quên trở về. Khi bạn thấy mình muốn chứng minh ngay, hãy thầm nhắc: cái tôi của mình đang đâu. Chỉ cần nhận ra đã là một bước quay về. Vì khi chưa nhận ra, ta bị cơn sóng cuốn đi. Khi nhận ra, ta bắt đầu đứng lại trên bờ. Việc thứ hai, hỏi một câu thật hiền. Trước một lời chê, hỏi: điều này có phần nào đúng để mình sửa không? Nếu có, mình sửa. Sửa trong bình tĩnh, không cần tự ghét mình. Nếu không, mình buông. Buông trong lặng lẽ, không cần oán người nói. Trước một lời khen, hỏi: lời khen này có làm mình sinh kiêu mạn không? Nếu có, mỉm cười rồi hạ tâm xuống. Trước một lần thua kém, hỏi: việc người khác có phần của họ, mình có đang bỏ quên phần của mình không? Nếu có, quay về làm tốt việc của mình. Việc thứ ba là một hành động nhỏ đưa tâm về hiện tại. Có thể là đặt điện thoại xuống, có thể là rót một ly nước, có thể là thở 3 hơi, có thể là nhìn mưa ngoài cửa, có thể là viết một câu vào giấy: hôm nay mình không cần thắng ai, mình chỉ cần không đánh mất tâm mình. Có thể là ngồi yên 1 phút, 1 phút nghe hơi thở, 1 phút nghe tiếng mưa, 1 phút nhìn khói trà bay lên, 1 phút nhớ rằng mình vẫn còn có thể sống lành hơn từ khoảnh khắc này. Đừng xem thường những thực hành nhỏ. Một lời không nói ra lúc sân là một nhân lành. Một tin nhắn không gửi lúc lòng rối là một nhân lành. Một lần biết dừng trước hơn thua là một nhân lành. Một lần quay về với hơi thở là một nhân lành. Nhân lành không phải lúc nào cũng tạo quả lớn ngay, nhưng nó âm thầm làm tâm mình mềm lại, làm lời mình chậm lại, làm đời mình bớt tạo thêm khổ. Đêm nay cho tâm được về nhà. Đêm nay nếu bạn vẫn còn mệt cũng không sao. Không cần bắt tâm phải bình an ngay. Không cần ép mình phải buông hết. Không cần trách mình vì vẫn còn đau. Một người biết quay về không phải là người không còn vấp ngã, mà là người sau mỗi lần bị đời kéo đi vẫn nhớ đường trở lại. Trở lại với hơi thở, trở lại với một tâm thiện, trở lại với một lời lành, trở lại với cách sống không làm mình hổ thẹn. Giữa muôn hình tướng, có thể bạn sẽ còn bị khen chê làm dao động. Không sao, chỉ cần mỗi lần như vậy, bạn nhớ chậm lại một chút. Nhớ rằng lời khen không làm bạn lớn hơn bản chất thật. Lời chê không làm bạn nhỏ hơn bản chất thật. Thành công không phải toàn bộ bạn. Thất bại cũng không phải toàn bộ bạn. Bạn còn là cách bạn đứng dậy sau một ngày nặng. Là cách bạn không nói lời ác khi đang giận. Là cách bạn vẫn chọn sống tử tế khi đời chưa dịu dàng. Là cách bạn biết sửa khi mình sai. Là cách bạn biết buông khi điều đó không thuộc về mình. Đó mới là chỗ trở về. Không ở ta, không ở một nơi nào khác, không ở lời người khác nói, không ở hình ảnh người khác nhìn. Chỗ trở về nằm ngay trong tâm mình. Một tâm biết dừng, một tâm biết thở, một tâm biết lành, một tâm không muốn tạo thêm khổ. Đêm nay hãy để những hình tướng ngoài kia tạm lắng, để lời khen đi qua,
để tiếng chê đi qua, để hơn thua đi qua, để những điều chưa xong được đặt xuống một lát. Bạn đã đi đủ xa trong ngày hôm nay rồi. Bây giờ hãy về. Về với hơi thở này. Về với thân đang mệt này. Về với trái tim vẫn còn muốn sống hiền này. Không cần giải quyết cả cuộc đời, chỉ cần trở về với chính mình. Một chút thôi, tâm đã nhẹ đi một phần. Giữa muôn hình tướng, mong bạn vẫn giữ được một tâm hiền. Không chạy theo khen chê quá lâu, không để hơn thua kéo mình rời khỏi điều lành. Đêm nay chỉ cần trở về với chính mình. Một hơi thở hiền cũng là một bước về nhà.